several years now, and I like to share this with you because I see this deformity 9 out of 10 in all our noses. If you would notice, I split my lecture into several small topics because this applies very well to our noses. So you see, I have many topics, but they are actually small and very specific to each pathology that we see in our noses. Và tiếp theo tôi sẽ nói về những người bệnh cánh buồm để cho chỉnh một số cái hình thái về cánh mũi. Thì tôi đã thực hiện cái kỹ thuật này khá là lâu. Thì trong cái bài này tôi sẽ chia ra nhiều cái phần nhỏ để mỗi phần sẽ nói về một cái topic khác nhau về những cái hình thái của cánh mũi. Which is the okay. So this is a nose, quite pretty already, but you see there is a problem here. This ala. It's not only hanging, but it is also very round and it is very low. This ala ring base is lower than the columellar base. So 3 deformities that we see, 3 deformities in the alar morphology, but we only can notice one, and that is the hanging alar. But there are 2 that we don't see. The alar ring base is very low than the columellar base, and the other thing is this is very round, a globular alar. Và ở đây là cái mũi đặc trưng của người Á Đông, và thông thường thì các bạn sẽ thấy cái cánh mũi này nó sẽ bị kéo lên trên. Tuy nhiên mà mình thường chỉ có nhìn về một cái vấn đề thôi. Thì trên cái mũi này thường sẽ có tới 3 vấn đề. Vấn đề thứ hai nữa các bạn sẽ thấy là cái chân của cái cánh mũi nó sẽ nằm thấp ở phía dưới và dưới hơn cả luôn cái chân của cái biểu trụ. Và cái thứ hai nữa là cái cánh mũi nó hơi tròn ra, phình ra. So again, we have the alar ring. I consider the alar, the 3 dimensions of the alar that we see, that patients see, but we can have 2 other pictures that we can really see and make it good looking. Alright, so these are the 3 most common that all of us we see: the alar ring, the alar flare, and the alar base, the width of the alar. Thông thường mình chỉ thấy cái cánh mũi thôi, nhưng mà khi mà mình nhìn kỹ mình sẽ phân tích thêm có một số cái yếu tố nữa, ví dụ như là cái độ học của cánh mũi cũng như là cái nền của chân của cái cánh mũi nữa. Okay. Now you will take closely at this alar ring. This is what I will talk now regarding the alar ring. It is also the morphology of the alar. You see, this is very high. This is very round. And second, the alar ring base. This base is lower than the columellar base. We don't see that, but if we correct it, there is this wow effect in the rhinoplasty. Và trên cái hình này các bạn sẽ thấy ngoài cái chuyện mà cánh mũi nó cái cánh bị treo lên trên thì cái chân cánh mũi nó cũng bị thấp xuống dưới so với là cái chân của biểu trụ cũng như là cái cánh mũi nó phồng. Tuy nhiên thường chúng ta không có để ý những 2 cái yếu tố còn lại. Khi mà mình có chỉnh sửa thêm những 2 cái yếu tố còn lại thì sau phẫu thuật mình thường sẽ thấy có cái sự cải thiện khá là đáng ghi nhận. So my way of doing this is through a sail excision, a sail from a sailboat, and the way I do it is an elliptical excision. Previously it is shaped like a triangle, but now it is actually an extended triangle that goes down to the inferior posterior. Therefore, it is like an elliptical excision. There are some landmarks to follow. Và đây là cái kỹ thuật mà cánh buồm, đặt hình cánh buồm mà tôi thường sử dụng. Thì lúc trước cái kỹ thuật này tôi thường sử dụng đặt cái hình tam giác. Tuy nhiên sau này tôi sẽ tiến hành chút, có nghĩa là cái đỉnh của tam giác nó sẽ kéo dài xuống dưới và cái đường đặt trong nó sẽ hơn hình elip chút, và nó sẽ cải thiện làm cái phần chân của cái cánh mũi. Okay, so there are certain landmarks to follow. It is very accurate. I have tested this for more than 10 years. So firstly is the cephalic groove. We have a groove here. Every noses have this groove
if your rim is very low, the groove is very deep. You can see that. So you follow the groove. The groove is a junction. You can see a depression. What else? You can see thick hair and thin hair. It is a depression, thick hair and thin hair. And then thirdly, the next slide, I will show you the trans-illumination. So tell them thick hair, thin hair, and a groove. Và trên đây là một số cái mốc giải phẫu mà để khi mà mình vạch da. Thì đầu tiên đó là cái nếp ở phía trên thì thường đó, đối với những các mũi phản xạ dưới á, thì cái nếp nó sẽ sâu hơn, và các bạn sẽ để ý đó là cái vùng chuyển giữa cái lớp da mỏng và lớp da dày. Thì các bạn sẽ lưu ý có hai vấn đề. Thứ nhất là ở đây là cái vùng chuyển tiếp của lớp da mỏng và lớp da dày, cũng như đây là một cái rãnh nó khá là sâu. Okay, there are three corners, but it is actually two corners. One is here at the apex, and the one here below. Okay, and then this is actually a curve. And then this one, you just follow the medial margin of the alar rim. And then this one, there is a maneuver that I do that will determine as to where you will start going down. Và thường trên cái hình tam giác các bạn sẽ thấy nó được có 3 đỉnh. Tuy nhiên trong cái hình tam giác này tôi sẽ chú ý kỹ hơn ở 2 đỉnh. Thứ nhất là cái đỉnh ở phía trên, thứ hai là cái phần đáy ở phía dưới. Và cái rìa mà ở phía dưới thì các bạn sẽ thấy nó sẽ đi theo cái đường vòng cung của cái rìa cánh mũi, và nó có thể kéo dài xuống dưới. Okay, I will do this tomorrow, later. Okay. So here again, how would you verify your area to be excised, the cell excision? There is trans-illumination. Và đây là trên cái hình các bạn thấy cái hình phản chiếu ánh sáng, các bạn thấy là đây là những cái đường rạch của tôi. Then do not mistake the groove, or we call it the yaps groove. Do not mistake this as the caudal margin of the lower lateral cartilage. It's different. Và đây là có cái nhầm lẫn cái rãnh của cái mốc giải phẫu lúc nãy so với lại cái bờ của cái sụn cái mũi bên dưới. Everybody has this one. On microscopic view, you can see the yaps groove here. Why? Because of the different innervation of the nasalis muscle. There is that groove. Và đây là trên cái hình trên cái thiên vi các bạn sẽ thấy đó là cái vị trí của cái đường rạch của tôi, thì thường nó sẽ là một cái chi tiết, cái rãnh ở lõm vào trong. Okay, how do you determine the apex? Apex, the corner here. So it is this one here. How do you do that? By doing this, by pressing the ala to the columella. By doing that, you can see a notch. This was discovered by my pioneer fellow, way back 2006, Dr. Matias, Homer Matias. No? He is from Davao. Yes, and by doing this, you can easily look for that apex. Và làm thế nào để xác định cái đỉnh phía trên thì các bạn xem video, các bạn chỉ cần cái mũi lên và các bạn sẽ thấy rõ cái mốc đỉnh ở phía cái vùng. Pushing it on the other side, and you can also locate the yaps groove. Look at the columella. It gives you the yaps groove where it should be. So it is another clue that you should look for that groove. Và khi cần các bạn đẩy cái mũi lên phía trên và qua một bên thì các bạn sẽ thấy rõ được là cái rãnh mà hình rạch và cũng như là cái đỉnh mà sẽ là. Next is, how do you look for the belly of the elliptical the ellipse belly, the widest? So it is actually here. You can see a dot. You just depress the nose. You can see a notch. So this one. So I just call this my maneuver. Đây là cái phương pháp mà để mà mình xác định Just press it cái down. đáy You dưới. will see that. Chỉ cần các bạn đẩy cái mũi bóp xuống dưới See theo cái hình that notch there. các bạn sẽ thấy từ đó cái rãnh. Okay. So this is a photo immediately after the structural rhinoplasty and immediately after the same excision. Immediate intraop. Và đây là cái hình ảnh ngay sau phẫu thuật mà sau đi chỉnh hình của cấu trúc cũng như là
chỉnh lại cái hình dáng của cái cánh mũi bằng kỹ thuật cánh buồm. Side view, you see the shape of the lobule, it is changed to a weak globular to an oblong. And then there is a higher alar rim base than the columellar base. And then third, correction of your hanging ala. Alright, so 3 correction with 1 procedure, same excision. Front view, you see front view. The gull swing now, everybody has this look, the gull swing on flight. Okay, post-op we achieved that. You see the gull swing on flight. And then this one, the flight is going down, the ala goes up, the ala ring base is higher than the columellar base. And you see the depth is quite big here, it's very round, so here is a ridge. So 3 improvements with 1 procedure. Và các bạn có thấy là trên cái hình này là bên trái là hình chiếc mổ và cái bên đó là các bạn sẽ thấy khi mình nhìn bên đó thì mình sẽ thấy là cái chân của cánh mũi nó sẽ nằm lên trên của cái chân của thiếu trụ, và hình tiếp theo các bạn sẽ thấy cái rìa của cái cánh mũi nó sẽ làm cái hình cánh chim hải âu, và chỉ có một cái đường đạch và thành cánh buồm mà chúng ta có thể thấy được cái sự cải thiện cái ba diện của cái cánh mũi. So again, another photo, before and after rhinoplasty. Same excision, by the way, the same excision should be done at the first part of your rhinoplasty. Do not do it at your last. Do it at your first part. If you see a hanging ala, a globular ala, do it first. Definitely your result will be good. If you do it at the last, it's very hard to move the nose and determine the landmark. Tell them it's the first part. Và thì các bạn lưu ý khi mà mình sử dụng kỹ thuật này thì mình thường sẽ sử dụng, mình sẽ làm ở thầy đầu tiên trước khi mà mình chỉnh hình mũi. Tại vì khi mà mình chỉnh hình mũi rồi đó thì mình rất là khó để mà mình xác định vị trí cũng như là khó để xoay chuyển cái mũi để mà rõ ràng hơn. So before and after, I have you can see that it changes. We compare. You see the height very high before. Now it's lowered. Trên hình bạn ta thấy là trước và sau mổ sẽ có cải thiện của cái hình dáng của cánh mũi, và cái mũi nó sẽ thấp hơn so với cái hình ban đầu. And then the gull swing on flight, it improves. Và cải thiện cái hình mà cánh chim hay âu của trên cái rìa của cánh mũi. This is the corner view. You see very globular ala, so it improves. And then this is the hanging ala. It's now upward. Các bạn sẽ thấy là cái hình bên, các bạn sẽ thấy là cái cánh mũi nó sẽ không bị xệ xuống dưới, và nó không có phồng to ra ngoài giống như là trước mổ. So you see the improvement. So from a globular ala to a ridge ala. Bạn sẽ thấy thay đổi cái hình dạng của cái cánh mũi. Okay. So bottom view better. Đây là hình nhìn dưới lên. And if it is thick, you can just you just have to go and just remove. Very important, by the way, full thickness removal. Remove the skin, the subcutaneous tissue, and the muscle. And then the skin is actually a flap, advancement flap that you advance it interior, inside the nose and superior to lift up the alar rim base. Very important. This gives a beautiful nose. The alar rim base is higher than the columellar base. Khi mà các bạn tập da thì các bạn phải đặt luôn cả xuyên suốt về da, cũng là qua luôn da, lớp dưới da và lớp qua luôn, và các bạn sẽ thâu nó lên trên và vào trong thì sẽ cải thiện được cái hình dáng của các mũi. So again, a photo with upper level measurement. You can see pre-op and post-op. Và đây là cái hình các bạn sẽ thấy sự cải thiện giữa cái chân các mũi, nó sẽ nằm lên trên so với lại cái mức chân của cái mũi trụ. Patients, most of them, they do not see them. They just say, "Oh, my nose is narrower." Although from here you see,
I did not do any alar plastic. Everything is hidden inside, and it gives an aesthetic wow effect in your eye.